Lâu không gặp, con đã lớn thế này rồi cơ à? Thế bà cũng quấn tôi và bố mẹ rồi à? Chị ơi! Phá ơi! Chị Phá đi thơ về! Má mà làm cháu mà! Bà ơi! Bà nói cho con biết mẹ con xảy ra chuyện gì đi! Cháu bình tĩnh đi, bố mẹ cháu thật sự mất rồi. Lũ cuốn đi mất rồi. Cả làng đi tìm mà không thấy đâu cháu ạ. Tỉnh dậy đi cháu ơi, bà ơi đưa cháu nó về đi bà ơi. Nói nhanh giải tôi cái chiếu với. Con về ở đây! Bố mẹ bỏ con đi rồi à! Em sinh năm bao nhiêu? Dạ em sinh 2002 ạ. 2002. Vâng. Đang làm công việc gì? Dạ em đang làm thư ký cho sếp em ạ. Ký sếp à? Vâng. 2002, trẻ thế mà giỏi nhiều. Do nhà khó khăn nên là em phải cố gắng thôi anh ạ. Bố mẹ ở nhà làm gì? Dạ bố mẹ em ở nhà làm nông ạ. Em lên thành phố được lâu chưa? Em lên thành phố được 5 năm rồi anh ạ. Có hay về nhà không? Dạ do công việc nhiều nên là em cũng ít về nhà. Ông bà ở nhà chắc khỏe cả chị mà. Trên em thì lại không có sóng nên là em cũng ít liên lạc được về với gia đình ạ. Trên thành phố thích thế mà về. Trên đấy thì vừa học vừa nhiều công việc nữa nên là cũng áp lực lắm anh ạ. Áp lực lắm á. Vâng. Nói gì nói ở quê vẫn thích nhất nhỉ? Vâng đúng rồi anh ạ. Về quê có gia đình, cuộc sống nó yên bình luôn. Cô cụ về nhà rồi. Vâng, cảm ơn anh ạ. Bao giờ đi đâu anh nhá? Vâng, anh chào anh. Đứa nào đây? Dạ, ông không nhận ra tôi ạ. Con là con nhà tướng Nga đây ạ. À thế à? Lâu không gặp, con đã lớn thế này rồi cơ à? Dạ vâng ạ, lâu con không về, ông có khỏe không ạ? Ông khỏe à? Từ how lâu không thấy con về? Dạ, tại ở thành phố nhiều công việc quá nên là con không có thời gian về ạ. Vậy ông nghỉ ngơi nhá, con xin phép con về bên nhà đây ạ. Con về bên nhà. Vâng, con chào ông. Có phải con nhà chú Nga đấy không? Phải. Thế bà cũng quấn tôi và bố mẹ rồi à? Khổ thân con bé chả biết đó. Nó có biết không? Phá ơi! Thấy đâu đấy cô? Nhìn Phá
Dì Phá ơi, sấy lòng đấy cô. Dì Phá ninh thấu rồi ghê. Dì Phá ơi, sấy lòng đây cô. Phá ơi, dì ơi. Dì Phá ninh thấu rồi ghê. Má mà làm cháu mà. Dì ơi, Phá ơi, dì Phá ơi. Dì Phá đi thâu kìa. Dì Phá đi thâu má nó mà làm cháu hả? Dì Phá, dì Phá chú thâu đi. Dì Phá ơi, dì Phá chú thâu đi. Dì Phá đi thâu kìa. Dì Phá chú thâu đi. Dì Phá ơi, dì Phá đi thâu kìa. Dì thâu đây. Dì Phá ơi! Dì Phá! Dì ơi! Xảy đâu đấy không? Dì Phá ơi! Má trời! Dì Phá ơi! Dì Phá ơi! Xảy đâu đấy không? Dì Phá ơi! Má trời! Má trời! Xảy ra! Má trời! Dì Phá ơi! Má trời! Dì Phá! Sấy má tí! Dì Phá! Má trời! Dì Phá ơi! Dì Phá đừng thấu ơi! Dì Phá ơi! Dì Phá đừng thấu ơi! Bà ơi! Bà nói cho con biết mẹ con xảy ra chuyện gì đi! Cháu bình tĩnh đi. Bố mẹ cháu thật sự mất rồi. Cháu không thể tin. Bố mẹ cháu có thể mất được. Cái vụ mưa lũ to quá, bố mẹ cháu đi làm đồng mà không kịp chạy về. Lũ cuốn đi mất rồi. Cả làng đi tìm mà không thấy đâu cháu ạ. Cháu cứ bình tĩnh đi. Ông ơi ông, cháu nó bị làm sao này? Chứ rồi hay nó cảm. Tỉnh lại đi. Hay nó cảm. Tỉnh dậy đi cháu ơi. Bà ơi đưa cháu nó về đi bà ơi. Bà đỡ hộ tôi. Bà nhanh giải hộ tôi cái chiếu với. Bà đỡ hộ tôi rồi. Lấy tay nữa. Cho cháu uống nước đi. Nước cho nó tỉnh. Đến đi cháu. Không may thiên tai như thế làm thế nào được. Đến đi, tôi không khóc nữa. Đây nghỉ ngơi nhá, để ông bà đi làm nhá. Bố mẹ ơi, con về ở đây, bố mẹ bỏ con đi rồi à. Bố mẹ ơi, bố mẹ bỏ con đi rồi à. Bỏ đi rồi. Lại con về không thấy bố mẹ đâu ấy.
mẹ đâu nữa. Bố mẹ đi rồi. Con sẽ sống thế nào đây? Ba mẹ đi đâu cho mẹ bố mẹ lên ăn.